Ôi thôi, trượt rồi. Double kill. Multi kill. Ultra kill. 140 được rồi. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Don't interrupt me. Out of the way. Duh. Now it's neat. Mẹ đông thế. Double kill. Vãi lìn. Double kill. Multi kill. Mà đồng thế. Headshot. Double kill. Sao đen thế nhỉ? Gặp mấy thằng thổ tả nó hồi sinh bực thế. Bắn mãi không chết. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Don't interrupt me. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Don't interrupt me. Out of the way. Duh. Now it's neat. Đồng quá anh em ạ. C4D Pro à? Ok. Sắp xong rồi. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Don't interrupt me. Double kill. Multi kill. Một năm tám đã nhận được một kèo. Ngon. Ấm. Tôi lắp súng nữa nhá. Đi 88 thôi. Có bên này cộng luôn không? Cộng luôn bên này đấy.
Lạnh thế nhở? Này bắn sao được đây? Mình mới Discord rồi, cộng thêm một. Đặt cái tên gì, đặt cái tên phòng giờ độ má bố mày căng hết. Cho nó chạy vào đây. Star 2 này. Ok. Kiếm phòng đã nha. Chờ tí nha anh em. C4 này thì phải chờ một tí để nó mới có team được. Mới vào game nha em. Đang vào đó. Đủ lâu rồi. Đây. Lót đây. Không nhiều lắm. Và chín. Tìm phòng thôi, tìm team thôi. Tao đang có mấy em ở ngoài kìa. Gà đi, gà vào đây. Em PH đây. Chị Tú Long á, chị Tú Long quá. Tú Long được mà, chị biết được mà. Tú Long được mà. À đây, tôi qua bên này. Công cộng 1 nhé, tôi qua bên này tí. Huy bên Cà Lan của đó Huy nó cũng ngón tiền vậy. Nó ít on vậy. Rồi. Mấy con boss này. Vừa tháng 11 đã bạn. Ừ. Hot đâu. Vô. Lắp mũ vô kìa. Không cần. Cái này là tàng hình rồi. Không cần lắp. Trái cửa theo một này, ba một này. Đấy, mid 2 à. Mid 2 phần B2. Quá bình thường. Lựu đạn né đi. Khói nè. Cả ba. Anh ơi. Lựu đạn né đi. Tôi bỏ ba nữa. Ra đi. Còn mỗi cái keo thôi. Bom nhà nó kìa. Ngu nè. Nó vào B rồi anh em. B đấy. Cao B này, cao Lựu B1. đạn né đi. Chết. Vừa được kèo chưa bạn á? Hẳn 158 kill luôn Phong ạ. Trời ơi, tôi chờ ông mãi. Cứ chờ thôi. Xin phép anh em chờ tôi tí. Khói nè. Ném bom đi, Doe ném bom cầu đi. Lựu đạn né đi. Khói nè. Smoking bomb. Lựu đạn né đi. Báo vừa rồi 158. Ba thằng anh ạ. Phải tay. Đồng ý. Lựu đạn né đi. Khói nè. Mid trừ 52. Lựu đạn né đi. Lựu đạn né đi. Theo lên 2 này. Mid vào hầm B1. Theo một. 2 trên. Theo có nhá. Hậu theo hai. Cầu theo một này. Vì chớm dài. Theo một clip á.
Cầu theo Hoàng ơi. Vẽ đông thế, hai thằng mid. Chạy A này, C4 chạy A rồi. À chưa. Vẫn hai mid nó. Bắn lên để về ăn. Lên A một người đi. Thôi anh Hoàng ơi. Ôi sao? Vẫn hai mid nha, chưa A đâu. Móc đi. Đừng móc. Trái tay. Nhận được 100k đến từ Trần Văn Phong. Rồi, Tuyệt vời. trái tay bên dưới, trái tay. Cảm ơn Phong. Thank you Phong rất nhiều. Kia đi hậu theo. Thằng này đi hậu theo đi. C4 rơi đấy luôn hay sao ấy? Hầm B nhá. Ba rồi. Phải C4 luôn ta. Thằng này chưa 50. Thằng này chưa 50 rồi. Nhìn cứ tưởng C4 chứ. Nó sao B đấy, nó sao B. Chạy hầm đấy. Hay. Tuyệt vời. Lạnh thế, trời ơi. Cần hỗ trợ. Ok, tiến lên nào. Smoking bomb. Lựu đạn, ready. Tuyệt vời. Không ai bắn hậu theo hả? Có một thằng nữa. Anh Ngọc ơi. Không thấy nhở? Khói nè. Đưa con hai, đưa hai thằng luôn hả? Mu nè. Vâng. Khói nè. Hồi sinh nó kìa. Đến hậu theo. Lựu đạn, né đi. Năm kia cắt cứng. Năm. Anh yếu ở đấy, liệu bắn đi. Thằng kia ở hố theo à? Thì nó ở ngay chân hòm vòm mới lên hậu theo rồi. Mẹ ra chết, chướng ra chết thôi. Để làm bảo nhất. Trung Năm này nhất cắt cứng nha, anh yếu ở đấy. Nói chưa? Khói nè. Ui đi. Cẳng cứng đến cấp bố đi tìm để bỏ hầm ma. Trên cao ai? Cái chó kìa. Bắn mà đẩy 4 thằng một sai thôi. Mu nè. Cao. Vào nè. Mu nè. 46 rồi, chưa 46 rồi. Rồi, vừa quát, tiến lên. Có thằng ma Yểm trợ tôi. Rất chi là mất thời gian. Yểm trợ tôi. Khói nè. Lựu đạn, ready. Khói nè. Bắn chắc 2A nhá. Lựu đạn, ready. Ông nào ném khói đỏ đây? Mu nè. Đã tìm hiểu vị trí. Cửa A có. Cầu theo kìa. Bắn cửa đây mình bắn chó. Lựu đạn, né đi. Trái tay gấu đây, bắt này, chuẩn bị này. Lựu đạn, ready. Tung năm. Hai thằng nhá, hai thằng. Con. A con. A1 vào A1. A vào 1/30. Đâu A. Lựu đạn, ready. Dưa một. Ơi. Lựu đạn, ready. Mày hơn cả mảng người luôn. Trái tay tanker bên dưới. Trừ 90. Rồi. 90.
Ê, cái gì à? Mình bắn nó từ 30 à. Kéo tới trên đầu mình kéo chết luôn. Cái đầu luôn. Cần hỗ trợ. Yểm trợ tôi. Đừng khói nhá. Đừng khói cửa ai nhá. Khói nè. Bắn trong anh gấu. Đó ở hầm baby. Đâu á? Ôi trời ơi. Thùng 5 2. Cứ bắn hầm baby đi, tao phải. Chết không báo trời. Lát lại. Đi, con mẹ chó với ai nhé. Chó. Hai a đi kìa. Lên đồi với anh. Trời ơi, thằng Sư Huynh gì thấu tư nữa. Ơi, ông kia chết hay quá. Hay thế nhở. Lúc cây dừa 1 xe. Mẹ. Dừa chạy chừng 5 này, 1 máu. Sư Huynh chịu thấu tư nhá. Ta đi bắn gọn ta đi em ơi. Nghe nhau đi nào. Yểm trợ tôi. Anh phải cầm tay cái bắn rồi bọn em bắn gọn nó chứ. Khói nè. Tôi hô treo lên 3 em ơi, 967 988 917 này. Theo đi, Châu. Treo lên 3 Ra mày, có có hai theo thằng lên yêu đấy. chưa? A2 nhá. Kèo chết. Quan chú ơi. Còn hai rồi. Lựu đạn né đi. Anh Hoàng ơi, đánh gì đấy anh Hoàng ơi. Anh lộn thế nhỉ. Qua móc lên mà. Bên đó còn hai yếu đấy. Kèo Mình lùi dùng quá. 967. Ok. Dưới mid lên B. Để bạn bắn mid đi. Rồi. Trong side B 967 đằng trước kìa. Cháy, đen. Ai hướng đen. Quá bình thường. View hoang theo lần cuối. Thằng này 967. Bom bê nè. Mu nè. Bỏ theo bên bắn theo anh nè. Bắn thằng B mà. Bắn không theo anh. Bắn 3 thằng gần chết rồi. Nó còn máu mà không giết được. Khói nè. Bắn một thằng 55 với thằng 30 béo ăn thì thằng nào yếu. Lỗ này, theo hai này. Có đây à? Anh kê chứ. Lượt trái một. Cột A. Cột A2 nhá. Theo kìa Hoàng. Một dừa. Đấy kìa. Một dừa một long A. Rồi Hoàng này bom bên Bạn Huy cho vay ít tiền đi. Vãi trưởng. Bạn vừa donate cho mình xong bạn bảo là vay ít tiền đi. Nó chịu rồi. Thôi năm nay tôi không có Tết đây này. Trời. Máu nào ạ? Chơi Hùng trừ 60 theo. Có theo lên 2. Hùng trừ 60. Giờ còn 2 đấy. Trừ 50 kìa. Giờ chạy hầm A. Này không có đi cọt đúng không? Bạn có đít cọt bên cạnh nó luôn này. Bảo này bắn chủ động lên mẹ. Bọn em mà ngồi lấp đi, nó biết bọn em bắn rồi. Bắn là chết đấy. Yểm trợ tôi. Đẩy ra cũng được. Nó phô đông đấy. Khói nè. Tôi phô chó cho này. Nhảy đi. Mu nè. Tốt đi em, lượt trái đi này. Lựu đạn né đi. Một lượt trái trừ 44 này. Còn một dừa. Theo về đi. Hoàng. Nó chạy ra mít này.
Vòng nó kia. Hai lùn theo kìa, theo. Ôi đỏ anh có thấy đâu em. Gì vậy? Ok nhé. Khó vãi lìn ra. Đi. Rồi. Hai lồn 4 ra. Cần hỗ trợ. Người bắn chết 2 thằng rưỡi rồi. Khói nè. Khói nè. Sao vậy nha? Lựu đạn lấy đi. Tuyệt vời. Đấy, thấy một máu. Các anh lên thằng bắn thằng đấy trừ 99. Khói nè. Một máu thằng đấy. Lựu đạn né đi. Khói nè. Này biết nó. Tuyệt vời. Này, các bạn. Lựu đạn lấy đi. Lựu đạn lấy đi. Thùng 5 có, thùng 5 2 đấy. Có bom ném á. Bom nó hôn. Các bạn chỉ 70 chạy ra mid này. Về dừa trái. Dừa trái 2 dưới 1. Đấy. Thùng 5 này, ép ra, chói ép ra đi, em ở cái ga rồi, em câu rồi. Ép ra ông em flash cho này, ép ra đi. Bỏ đi. Tới cửa A này. Phải tay Cửa cửa A. A một. Cửa A chết một rồi, cửa A. Lựu đạn lấy đi. Hai thằng có đầu chó chết. 4 ông sợ 2 ông. Nha. Cho đây. Thấy C1 không? Thắng rồi. Progress thứ 2. Đại ca Xong chơi flash. xíu mượn ạt bắn tía. Nick này thì không mượn được, nick này nick VTC nên là họ trong chó chứ. Anh cầm mít, tôi bắn chạy B với anh này. Bác chạy B với anh này. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Bom kìa. Luôn là B. Khói nè. Họ theo kìa, chia ra họ theo kìa, chân nó theo kìa. Cả đàn chó ra. Đẩy lúc luôn, bóc vào theo này. Chỉ 500. Thua ở hotel chỉ 500 nha. Theo 2 thằng. Thằng B1, thằng B2. Khói nè. Như là bắn cà dính nhờ. Cái lần mẹ nó lúc trong cái bóp chó ra. Còn Mid. Mid mát nó Lựu rồi. đạn nè. Né đi. Đấu gặp này. Đi tìm bom đi. Một máu, Ừ. mẹ thằng ma một Thua chơi. rồi. Progress đã. Bắn khó chịu ấy nhở. Cố lên nào. Tiki lên tay Tiki. Thua à. Chưa có địch. Ok. Thế nào. Yểm trợ tôi. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Đặt bom kìa. Lựu đạn nè. Né đi. Lựu đạn nè. Né đi. À nào cũng được á. Mù nè. Anh lại có mỗi nick này chứ. Cửa phải A này. Lựu đạn nè. Né đi. Lựu đạn nè. Né đi. Ba còn quay đi đây. Lựu đạn nè. Né đi. Trận này chưa tỏa sáng được mấy này. Chó một, trừ 34. Có người bắn A đi rồi lên đi Nhà, em. nhà, nhà, Cửa một. flash lên cao ai. Cửa A. Mẹ sao nó đục nó biết được nhở? À chắc thò súng. Thò súng rồi, pha đấy thò súng rồi. Sang phải A còn một qua. 8/9 rồi, âm mạng rồi anh em ạ. Sana. Gãy thật. Lựu đạn nè. Né đi. Cửa A kìa. Thôi đánh B đi. Snip nó có phô đâu. Anh đâu? Biết mà có cover được đâu. Cần hỗ trợ. Ok. Cái con mèo mày đâu, mày bắn nhíp. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Fire in the hole. Mù nè.
đạn nè, né đi. Chơi chân theo này. Theo. Ồ 60 anh Lựu em. đạn nè, né đi. Em 51. À 60 Minh Hùng chỉ 60. Lên trên sai trên sai trên sai chỉ 60. Chết. Bên kìa. Nào phải giết được một thằng. Đặt bom ở B. Mid một. Vãi đồn chết hết. Về. Quang. Mid vào B. Đen một kìa. Quang rồi. Ồ, theo đi rồi. Không móc đâu. Cẩn thận hầm B lên thôi. Vẫn ở đen, thẳng Hầm B1. Đen một. Kiểu 89 kìa, ăn 4 thằng rồi. Khó thế nhở. thua nhỉ. Cưng hỗ trợ. Đã rõ, thế nào? Khó nè. Lạnh không nhấp được cọp luôn. Vãi chưởng. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né Ở đi. cái hầm B này. Mù nè. Ôi, một súng mẹ đi, một máu em ơi. Eo. Một thằng một nha, thằng trao một phê nhá. Theo lên đi em ơi. Cao B1. Về B đi. Khu B. Lựu đạn nè, né đi. Ô đầu chó này. Cao B tí này. Lựu đạn Cái nè, B né kìa, đi. ôi, các cưng ơi. Đặt bom kín đi, không cần đặt bom phô đâu, đặt bom kín đi. Đặt bom ở B. Lựu đạn nè, Con né một phê đi. rồi. Mù nè. Còn B lên một. Quá bình thường. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Cưng hỗ trợ. Ok, món nào? Đánh Nga này. Đi để nhiều tay ngay em ơi. Sợ. Ở ngoài chúng đắp đến vừa đắp vào trong Khó nè. Ra sao? Lên thì lên luôn này. Lựu đạn nè, né đi. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Đi chó đông vào. Lựu đạn nè, né đi. Lên. Mù nè. Lựu đạn nè, né đi. Đá một này. Mù nè. Càn lên em ơi. Đừng đấu nối. Đúng rồi. Nói ai Đặt bom ở A. Phải đấu kiểu đấy. Cover A. dạ rồi. Vãi cả lồn 45 ông chứ nào. Trời. Ma toàn thịt cay ba. Cái lồn thế. Bảo ông bet 357 lên tanh bớt đi. Trời, chỉ sao cho ăn. Chưa nghỉ cơ anh á. Chưa. Bắn 2 thằng rồi. Vừa mới bắn C4 này em ơi. Ăn vậy. Bây giờ mới 1:30. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Khó nè. 97 máu này, hot theo nhá. Khó thế. Lựu đạn nè, né đi. Chó lên đi. Lộ rồi lên em ơi, lộ rồi lên đi. Mù nè. Phần lá cao à đấy. he can because he's miserable. So, John, you know this. A few weeks ago, we had to do Geek Time out of Scott's studio. Yes. Now, I don't know why Scott seems to have some like
impression that his studio is some sort of private office for him where he gets to just lock the door at the end of the day and no one could go in there and record or get any other work done when Scott's not here. No, I'll tell you what. Scott also had the studio set up in a way. People go through the studio and they take shit out of there and they don't leave it the way it should be. I mean, that's why. I'll come in every morning and I'll sit at your desk and use your computer and go through your drawers and mess things up. And then when you come in, you can say, "Where's my tape?" Scott, I don't have an office. I work in a big giant office with a whole bunch of other people and stuff is moved all the time. I said you have a desk. And I can go through your desk and tape your if you had to do work, Scotch if you needed tape and your, you know. If you needed to go on the profit machine to get something on for the show, absolutely you can sit at my desk. But anyway, so Friday, Scott's studio is a wreck physically and just there's trash all over the place. There's no trash. And nobody can figure out. Over the place. People are running out with like chickens with their head cut off. How do we do this? How do we do that? We're all very nervous. We never broadcast anything live out of Scott's studio before. And he sits there like a lump with his arms folded, doesn't offer help to anybody. All you ever hear is, Ralph, don't move this. Chris Gibbons, don't move that. I mean, the biggest fucking baby in the world. I've never seen anything like it. Was like as if a NASCAR pit crew was in action and Scott was the flat tire in the middle where everyone was trying to trip over themselves. You're miserable. It was miserable. And you made a bad experience that much more miserable. To do with being miserable. I've been in a social situation with Scott when fans say, "Hey, Scott," like, and you know, I wasn't miserable. He's then. always friendly to people. Well, then you just ooze misery. Were you there? We've all been at bars. Yeah, you didn't with offer to Scott. help once. Were you there? You didn't. Yes, I was there. No, not. Oh no, the gig we did. No, but when Ronnie comes back and says you were miserable, it makes sense. It fits right into the whole. Well, your whole Scott, is that a fair characterization of what happened in your studio? I was annoyed that you guys were, you know, my work area is my work area. So what I get annoyed at is when the studio gets used and people want to use it and they leave it a mess, which has happened many times. No, your version of a mess is you screamed at me on the top of your lungs. I'm talking face red, spit last flying. week? No, 5 months ago or so when we used your studio to record something and you didn't like. We put the headphones back in the wrong place. One headphone back in the wrong place. That was a kind of. Your intern doesn't like you, so I wouldn't exactly go to your. Let's ask your intern. He doesn't like me? I don't think so. I mean, he's always giving me good dirt on you. Oh, really? Okay. I mean, he's only here for a week, so. Yeah. No, he's 2 more days he's here. So. Did you know Jason very long days. Very, very long day. Yeah. Locked in the office with Scott. Misery. You've made his life miserable. You know, it was so funny. He hasn't said anything. Tim took us in the Scott studio a few days before that Geek Time with First Jim of all, McClure and broke the news to us that everybody's last choice was to do the show out of Scott's studio, but we had no choice. We had to. And did Scott at any point offer, "Oh, let me help you set it up so it's set up the right way, or so I can set things up"? There was no right way to set that studio up. It's not an air studio. I've for 5 years I've said that studio was built wrong and it needs to be fixed, and I've been turned down every time. But all of a sudden, when they need a studio for Geek Time, you know, there's no respect for me and my opinion about how that studio sucks. But all of a sudden, they need that for Geek Time for one day, and they're willing to spend $100,000 to rebuild the studio now. Gary, a few weeks ago, you had asked me, you said, "Hey, listen, can you bring 2 chairs into the studio? We have guests coming in to watch the show." Right. Scott literally has, I think, 6 to 8 chairs in the studio. One's marked for Ronnie, 6. the one he always sits in. Not anymore. One's marked for Scott. I know there's one for Scott's intern, one for if Lisa or Evan wants to hang out because it's a big hangout spot Jason, during the show. I don't know what your fucking problem is. And then I took 2 chairs. So anyway. Is the last 2 days just bash Scott days? Is that what it's all about? You weren't even asked to come in here. Yes, I was. There's no reason why you should bash me. This is not involving you at all. This was about our gig and what happened between us. It's about your attitude So there's overall. no need for you to fucking be here and bash me when everybody else wants to bash me. If you want to bash me another time, get the fuck out now and we'll take it up somewhere else. But don't come in here and bash me when we're dealing with another issue. Scott, okay? not to make things worse, but it's actually scheduled for the whole week. Yeah, thank it was you. on there. And no, Jason, I asked Jason to come down because he wanted to talk about your door being closed and using your studio. I'm not allowed to close the door. Who said Sal and Richard keep their door closed every day? Doug, here's a perfect Why am I example. also all Here's of a sudden perfect not example of allowed Sal and to close Richard. my door? Here's a perfect What is example the of Sal and problem Richard. with that? They have a smaller office than yours, a cleaner office than yours, and every single time we need to go in there, whether it's to record something for the intern show or for Superfan or for I have anything no else, problem Sal bends over backwards to help me. If he's not here, he'll call me and tell me how to set up his computer. I've Richard, done that. You know how many times I've done that with Steve? Steve, how many times have you called me? Whatever he needed, I showed him. I set it up. He's called me on the phone. Scott's been very good with helping me do the intern show promo. I will say that. He just don't like you, Jason. Yeah.
No, he doesn't like anybody. He gives everybody attitude. Trust me, not just me. This must be my fault that this is all happening. It all came from you. I didn't talk to Gary over the years. I mean, it's just you're miserable. It's okay. It's whatever. It's who you are. But it's not miserable. my studio. Obviously, I don't. You use workspace very limited. Here's an interesting story that I've heard. Like Scott has been an angry guy over the years, and like 2 years ago he stopped being angry, but I think that wore off because he's a little angry now. But Jason would tell me, which I know is true, and I don't take any of this personally, Scott, because I think you just get mad at everybody and mad at a lot of situations. That when Jason would go down, I would give, even when we were back at K-Rock, I would give Jason something to do, and Jason found it easier to trash me to Scott to get shit done. Absolutely. Like, give me an example. So, like, okay, so for example, let's just say all the time you give me Stuttering John interviews, bring them down to Scott, see if you could cut them up. So normally I go, hey, Scott, guy, I want you to cut these up. Fuck him, he doesn't, best of, and I have this list, blah, blah, blah. I get the whole fucking, like, a 21-year-old kid, I could care less what's on Scott's work schedule. So I started walking in and going, fucking Gary, god damn it, I don't know, he wants you to work on this, I don't fucking know. And then that was it, and Scott would go, yeah, I hate him. Hey, it's Sal Governale, and on Wednesday's wrap-up show, Tracy was repulsed by somebody leaving a disgusting shit stain in the toilet, which led us to talk about our little toiletry shenanigans, like the way I piss shit stains away for fun, and Richard Christie expressed the wacky things that he does when it comes to taking a duty. And we also talked a little bit about my penis as well, how I wrap it up with toilet paper and make a little sweet toilet paper turban out of it. Check it out. Tracy Millman very upset over a skid mark left in the toilet back there, but Robin was more upset about the picture that Tracy sent out. And I think all fingers are pointing at Tim Sabian as the guilty party here, but during a break, he basically implicated himself, Gary. Yeah, he came in and goes, I was in there, like, he already tried to defend himself, but we didn't know who the culprit was. It's like, listen, I was in there yesterday at 3:30, I had a crap, and we're like, don't you clean the toilet? He's like, no, I don't look at that stuff, it's just shitting, But I have a bigger issue with Howard. I know what a germophobia is. I think that he would like to believe that that's what you should do, but I don't think Howard would put his hand in a toilet of shit. I do. I absolutely do. Do you? Yep. Because I could see him. The way he described it, he said, you flush it, you wait till the water's gone. I know what to do. You're holding a wipe or something, and you're cleaning it that way. So you're not touching it, and most importantly, it's his own shit. Well, that's true. He wouldn't do it for anybody else, mind you, right. But his own, I totally So think you think he does it? You think he does it for cleanliness, or he does it because he doesn't want to be, Howard Stern left skid marks on the toilet? A little bit of both. But I think he definitely does that. And Benji was breathing easy because right before Tim basically came in and implicated himself, he was being fingered as the guy who did it. Although, what happened, Benji, you protested so much that everyone's thinking, okay, Benji had to do it. I still want proof that I didn't do it, like, because I know it's like I always get blamed for shit, and I pee a lot. I'm a frequent peer, and I was in the bathroom during those hours. And the truth is, we can't really blame it on whoever is the last to use it. That's not. No, a we're not proper saying. way. No, we need cameras in there. No, what? Yeah, that's got. What are you, Chuck Berry? What we're gonna do is we're gonna look at who was in there. If the only people that were in there, say between 3 and 5 o'clock, were you and Tim, then one of you did it. That's not and true. Since you, you're hold on, basing it on when it was discovered. Hold on. Tracy was in there at 3 o'clock. There was nothing in there. When she went back at 5:30, there was something in there. So now we've got it down to time. Now two people. Listen, two people were in there. You've already said you didn't shit. Tim already said he did. All right. Ergo, Tim is the shitter. Right. But I could be lying, but I'm not. I can put you on a polygraph, but then you'll give me a whole song and dance about how they're not accurate. No, I'll do a polygraph on it. And when Tim came in and said that, it was one of those things where he expected everyone to be like, yeah, me too. He's like, come on, I don't look down after, don't all you guys? And nobody said a word. Actually, this toilet is a very strong flusher, too. Okay. See, it is a strong flusher. Richard gave me another way to clean the skid marks. I would say that I haven't really had a lot of issues with skid marks to think a lot about how to clean them. So Richard was saying that what you do is you flush, and when the water goes down, you just throw a bunch of toilet paper on it. Then when the water comes back up, it soaks it, and then you flush again. Well, that's similar to what Howard was saying. But Howard was saying clean the bowl. Well, he was saying use your hand. Right. Like wrap a bunch of toilet paper around your hand. Right. Which I still think he does. But Gary was saying before you came in that he doesn't think Howard does that. I've done that. Stuck your hand in a toilet? Yeah, then you wash it. Yeah, but you're not a germaphobe like Howard is. I'm pretty germaphobe, but yeah, I mean, at your house you've never done that? Stuck my hand inside the toilet? Not your bare hand, but no, like I know. With some. No, I have a brush. If I need it, if there's a brush, and Mr. I don't. Fancy. With I the don't brush. use it. It's there for somebody else to use. I've done that.
You put your hand in? Sure. For what reason? Take a bunch of, if there's a skid mark, take a bunch of toilet paper and you clean it up. That's crazy. What do? You got to worst keep thing- that the thing wor- pristine in your house. Oh, I do. I'm surprised I'm actually allowed to take a shit in my own home. But the thing is, the worst I've ever done, I don't leave shit streaks. And if there are shit streaks, just keep flushing, you moron. It takes 3 or 4 flushes. It loosens it up. And if there's a little shit on the side, you piss it off. We've all done that before, too. Everyone's pissed off a shit stain before. But Wait, you piss off a shit stain after you've already pissed? Like you piss again? You have it in you to do that? Well, sometimes, no. If you flush and then you ever lift up the seat, sometimes you'll see a little bit of that splatter on the side. Like somebody took